Em xin chào các khán thính giả tối hôm nay. Em rất là vui và hãnh diện có được con gái em với ba cháu hôm nay với lại cái đúng không? Chúng ta có được cái ngày Tết truyền thống của năm Quý Mão 2023 ngày hôm nay. Và một lần nữa xin một tràng pháo tay cho ban nhạc Sài Gòn Star và một tràng pháo tay thế hệ thứ nhất là mẹ của cô Kim, cô Kim ngồi ở dưới kia, và đây là ba cháu ngoại. Mời cô Kim lên, Kim ơi, lên với mẹ đi con. Chủ đề của hội chợ Tết năm nay ban tổ chức chọn cái tên là Xuân hạnh phúc và tất cả chúng ta đều thấy hạnh phúc. Một tràng pháo tay cho tất cả quý khán giả đến từ khắp nơi về hội chợ Tết tại Red Century Shopping Mall. Xin quý vị cho tràng pháo tay thật to. Tiếng pháo tay của quý vị sẽ làm ấm lòng và mang hạnh phúc lại cho từng người và từng nhà. Và nhạc phẩm Thương Hoài ngàn năm được sáng tác của nhạc sĩ Bảo Thu và trình bày với gia đình màu tím. Xin cùng một lần nữa chúng ta tặng cho gia đình, xin lỗi gia đình màu hồng, tại vì chút xíu nữa có gia đình màu tím nữa, các bé mặc áo màu tím không, cho nên Kimberly nói lộn. Thời tiết nó rất đẹp đó quý vị, còn nhiều cái vấn đề bấm xíu đừng có lộn lại nha. Bây giờ để cho nó tất cả chúng ta cần hơi ấm, cần hơi nóng trong buổi chiều hôm nay. Xin hân hạnh chào đón Mạnh Hùng với nhạc. Let's do this. What are we standing out here for? You can't play from here. lúc chờ đợi mấy
Combo. Ủa, cá ra nè.
myself. I know. Just leave late. Yeah. Okay. You want it? Yeah. No. I just pack it for the show. Yeah, yeah. We don't sell it. For you, this is the New Year. Yeah, thấy không? But it's not Yeah. it's too low. It's too, That's okay. That's okay.